Rồi chúng ta đã có 3 cái lưỡi cưa lọng chỉ ha, lưỡi cưa lọng chỉ. 3 cái lưỡi cưa lọng chỉ thì như quý vị thấy là chúng ta cái phần này thì chúng ta sẽ đánh giá sau khi mà chúng ta đã hoàn thành 3 cái sản phẩm. Bây giờ đây chúng ta sẽ có 3 cái sản phẩm như chúng ta vừa theo thứ tự ha quý vị ha. Thứ tự đây là cái mà đầu tiên, cái đầu tiên là cái này. Cái này là cái đầu tiên, và cái này là cái thứ hai, và cái này cái thứ ba ha. Rồi chúng ta sẽ trở lại, chúng ta sẽ có 3 dòng sản phẩm.